Cái cảm nhận sau khi em lắp em thấy sao? Quá ok luôn. Quá ok luôn hả? Đi qua ổ gà em cảm giác như sao? Em mà mượt lắm. Mượt lắm đúng không? Là nó mượt hơn zin đúng không? Zin nhiều. Đúng rồi. Còn cái phục sau Sau cũng vậy luôn là cũng vậy luôn. dạ. Rồi đó, cho những gì anh nói là đúng đúng không? Những gì anh nói là anh cam kết cho anh em là đúng chính xác. Còn về sau mà đợt sau mà có điều kiện thì lên nồi vô show nữa. Rồi cảm ơn em nhiều nha. Rồi cảm ơn. Ok, rồi cảm ơn. Rồi cảm ơn nhiều.